Đồ nướng tự chọn thì đắt hay rẻ, nơi dành cho người ăn ít đây rồi. Hello mọi người, hôm nay cùng mình đến lò đất BBQ để ăn đồ nướng nha. Đồ ăn ở đây khá đa dạng, có thịt, hải sản và các loại xiên. Ngoài ra còn có menu để gọi những món khác nữa. Ở đây không phải dạng buffet mà là tự chọn, các bạn lấy bao nhiêu sẽ tính tiền bấy nhiêu nha. Nên các bạn ăn ít như mình đến lò đất BBQ thì quá hợp lý, món nào cũng đều được ăn thử. Mọi người nhớ hỏi trước giá với nhân viên nha, chứ ở quầy đồ nướng không có mặt giá đâu. Đồ ăn ở đây mình thấy khá ổn, các loại thịt và hải sản được ướp cùng một loại gia vị hay sao ấy, ăn cảm giác khá là giống nhau. Ngon nhất là thịt chấm sốt trứng muối chỉ 15 cành thôi, các bạn nhớ gọi nha. Ngoài ra mình có order thêm salad, cơm chiên cá mặn, sụn gà để ăn lai rai nè. Cuối bữa chắc chắn không thể thiếu nồi lẩu Thái ăn cho ấm bụng rồi về đi ngủ nè. À, tại quán còn có nước ngọt miễn phí nữa nha. Bye bye.